xe đẹp phải. Quỷ này bán xe Kawa mà không có một chiếc xe Kawa nào ở nhà luôn. Chúc mừng các bạn nào mà đang cảm thấy là năm nay mình ok. Chúc mừng các bạn, nhưng mà má mưa lớn vậy ta. Tháng 8 là nó gần hết năm rồi, 4 tháng nữa thôi. Chạy qua bên McDonald's đủ xăng không ta? Cái xăng này không nhận chuyển khoản, anh em lưu ý nha. Mưa mà mình vẫn phải đi các bạn. Lỡ hẹn anh em rồi, không đi thì để anh em ngồi. Không kỳ. Này đưa áo cho anh Hiếu nè, cà phê với Tuấn nữa. Cốc ít mát nó bự. Bự một cách điên rồ luôn á. Má mưa lớn vậy ta. Mưa lớn quá. My God. Các bạn nghe âm thanh có rõ không? Mình đang quay bằng DJI Action 5 với lại Mic Mini 2 các bạn. Tại vì những cái lúc mà trời mưa như vậy mình không có xài cái audio jack được, mà mình phải xài hệ Bluetooth của DJI thôi, hết cách rồi. Mỗi lần dùng nó sẽ delay vài giây để nó connect, nhưng mà mình nghĩ nó cũng xứng đáng để thử. Chung thôi nó ướt nhẹp hết à. Hết xăng luôn rồi. Chết rồi, hết xăng rồi. Mới báo hết xăng. Chạy qua bên McDonald's đủ xăng không ta? Không biết nữa, chắc là mình nghĩ đủ. Wow, 8:30. Cái xăng này bây giờ đóng luôn rồi, cho nên là không thôi là mình vô mình đổ cho lẹ hả. Mình lại ít dùng tiền mặt các bạn, cho nên rất là cực. Cực lắm luôn á. Cứ phải là Petro, mình xài Apple Pay không à. Mình nói mình chạy ra anh em không tin, anh em kêu thôi ở nhà đi. Lỡ đi rồi. Cái xăng này không nhận chuyển khoản, anh em lưu ý nha. Rất là bực mình. 2026 rồi không nhận chuyển khoản, mau phát. Không hiểu tại sao luôn á. Đèn vàng là ok mà các bạn. Sao đâu. Để em nghe bô rõ không? Điện Biên Phủ.
ơn anh em bữa giờ đã ủng hộ những cái mẫu mới ra collection Twist Made Earth của Rimousin nha. Cảm ơn anh em rất nhiều. Mình nghĩ bán phải cả năm đó, nhưng mà bán lại anh em vẫn ủng hộ, thiệt cảm động. Anh em mua hàng thì truy cập vào fanpage Rimousin nha. Hiện thì mình chưa có bán lại trên mấy cái sàn đâu, chi phí cao quá chịu không nổi, cho nên mình chỉ bán Facebook với lại Zalo rồi fanpage thôi. Rất mong anh em ủng hộ. Nhưng mà sắp tới mình sẽ lên Shopee. Mình nghĩ Shopee cái nó ok á, đợi mình nha. X-Max này bữa giờ mình chưa có thời gian mình review các bạn. Mình giữ xe lâu lắm á, cho nên là các bạn yên tâm nha. Mình sẽ dành nhiều thời gian để mình quay review cùng X-Max nha. Bữa giờ mình chạy Lambretta X300 GT hơi nhiều. Rất mong là khi mà lên video các bạn sẽ ủng hộ mình. Xe quá để mình quẹo bờ kè. Đi bờ kè đi, đây đông. Bộ SC của Thái Lan nghe phê ha. Nhưng nó là SC Thái Lan các bạn, chứ không phải là SC Project của Mỹ. Đèn vàng rồi. Nó khác các bạn. Hết xăng rồi mình tiết kiệm trước. Con này phải nói là mình chưa bao giờ mình chạy một cái xe mà đồ mà phong cách Thái Lan mà nó màu mè mà nó rực rỡ như thế này. Cũng có đồ TBT nhưng mà đồ Thái Lan cũng nhiều lắm. Đó, các bạn xem những cái cinematic của bạn Khoa đã quay những cái áo của mình á, Rimousin của mình á, thì các bạn thấy được là cái xe này lên rất là bén ha. Hết mưa đó, nó cũng bớt rồi đó. Cái xe này nó nổi quá thì thực ra đi mưa cũng đỡ sợ nha. Mấy chú mấy anh thường là trời mưa là ít, cho nên là trời mưa mình cảm thấy nó cũng tự tin đó, tự tin hơn là trời khô. Đem đem cái bùng binh Điện Biên Phủ đóng rồi, cho nên mà các bạn đi hết Điện Biên Phủ các bạn quành lại xa lắm. Các bạn cứ chẻ vô trong đây đi cho nó khỏe ha, đừng có đi ngoài kia nữa, khó chịu lắm. Cứ đi hết bờ kè, hết bờ kè các bạn vòng lại là gặp. Để đây mình đi cho mình chỉ cho các bạn. Năm nay của các bạn sao rồi? Mình nhắc lại một lần nữa là đang tháng 7 rồi đó. Ấy, tháng 8 rồi đó. Các bạn thấy dễ sợ chưa? Các bạn phải hiểu là tháng 8 là nó gần hết năm rồi, 4 tháng nữa thôi. 4 tháng nữa thôi là hết năm 2026. Thay vì á tụi mình cứ lên mạng hoặc là tụi mình nói chuyện với nhau không vậy là hết năm rồi mình chưa làm được gì. Cái suy nghĩ mà như vậy nó rất là bình thường, mình cũng vậy á. Nhưng mà mình lại có thay đổi suy nghĩ chút xíu á, là thay vì mình cứ tiêu cực vậy hoài thì mình sẽ từ bây giờ cho tới lúc hết năm mình sẽ dồn 100% vô để mình phát triển và mình học hỏi, mình làm những thứ mà mình chưa làm được trong năm nay thôi, chứ đừng có nói những cái chuyện này những năm trước xa vời lắm. Để mình cố gắng các bạn ơi, chứ dù là mình biết á 8 tháng vừa qua
không bao giờ các bạn, bất kỳ ai trong các bạn cảm thấy là thỏa mãn hết. Mình nói thật, chúc mừng các bạn nào mà đang cảm thấy là năm nay mình ok, chúc mừng các bạn. Nhưng mà đa số nha, mình nghĩ đa số nha sẽ đều là như vậy. Tại vì cái năm đây kinh tế nó rất là ghê. 1-2 năm trước các bạn xem thời sự, xem tin tức, các bạn cảm thấy là kinh tế mọi thứ nó đang suy thoái, nó đang đi xuống không? Các bạn không có bị ảnh hưởng nhiều. Ít hay nhiều thì cũng không có bị gọi là ảnh hưởng quá nhiều những cái doanh nghiệp hay những cái gì thôi. Nhưng mà bây giờ các bạn cảm thấy không, bắt đầu là tới mình cảm nhận được rồi đó. Khi mà công việc của các bạn không tốt, mình nói nó cái mô hình nó nhỏ thôi nè. Khi mà các công việc các bạn không tốt, các bạn không có thời gian các bạn xem vlog của mình, các bạn không có thời gian các bạn giải trí, là mình cũng đã bị ảnh hưởng rồi. Rồi các bạn không có công việc, các bạn không được trôi chảy, chi phí cái gì nó cũng tăng hết, tiền điện, tiền nước, tiền xăng, tiền dầu cái gì cũng tăng. Các bạn không có tiền các bạn mua áo ủng hộ mình. Nó là một cái vòng, nó là một cái vòng lặp vô tận các bạn, kiểu vậy đó. Thì thôi chúng ta cố gắng thôi. Còn rất là nhiều thứ tụi mình chưa có khai thác được hết đâu. Năm nay thì thật ra là đó, nó cũng vậy đó. Kinh tế nó cũng ghê, rồi cũng ít job, đâm ra là mình cũng lười, không dành thời gian quá nhiều cho YouTube, dành thời gian hết cho con cái, cho vợ. Và mình dành thời gian cho bản thân mình đi học nhiều cái mới hơn, mình chăm đi thể dục hơn, mình đi bơi với anh Bu nè, mình tập gym. Tuy là không được siêng lắm nhưng mà cũng có các bạn hả. Rồi mình dành thời gian để mình tạo những cái mối quan hệ mới nhiều hơn. Mình gặp nhiều nhà xưởng may, mình gặp những cái founder khác nhiều hơn để mình học hỏi từ họ. Cho nên là khi mà mình làm cái collection này lại đó, là mình cũng đã chín mùi rồi. Mình cũng đã đỡ ngu hơn những cái năm trước rồi. Có những cái sự tiến bộ trong cái suy nghĩ nè, và trong cách mình làm sản phẩm rồi các bạn. Các bạn ơi, trải nghiệm đi. Trải nghiệm mẫu áo mới của Vinh đi. Mình đang mặc là nhưng mà áo mưa nó che. Và học thêm tiếng Anh nè, mình giao tiếp tiếng Anh nhiều hơn. Mình cũng cố gắng mình học những cái thứ mà mình chưa được học nhiều lắm. Mình học nấu ăn đó các bạn. Thay vì mình cứ ngồi mình trì như vậy thì mình dành thời gian mình học những cái thứ nó mới mẻ hơn, nó hay ho hơn, nó cũng làm cho cái suy nghĩ mình tích cực hơn chứ các bạn. Trời ơi, thiệt mình mà ế job hay mình làm gì mình không ngại chia sẻ đâu, để mình biết được là cái tình hình bây giờ nó ghê lắm rồi. Cho nên là chúng ta phải tìm những cái cơ hội mới, chúng ta phải học hỏi những cái mới đi. Đó là thẳng thắn chia sẻ với các bạn đó. Chứ cái nào mình muốn giấu là mình giấu được mà, đúng không? Các bạn cũng biết mà, đúng không? World Cup hết rồi mà dư âm đá banh cũng còn giữ à. Ở đây cũng có cái đường đi vô McDonald's nè, đó cái đường này nè. Mà mình biết mình chạy hố rồi cho nên là mình chỉ các bạn. Cảm ơn đại ca, em đợi đây nha. Đông vui dữ. The fuck. Mưa ghê anh ha. Mưa lấy da dễ sợ. Dạ. Giao lưu á.
Nhiều xe đẹp vãi. Nhiều khi quay mấy cái kiểu góc POV á cũng không ai thấy mình, mà mình mặc cái gì người xem cũng không thấy, cho nên là mình cũng phải quay bồi thêm cảnh các bạn. Thì thực ra mình rất là ghét mang dép, mình nói với các bạn rất nhiều là rất là ghét mang dép khi mà chạy xe, nhưng mà mưa quá lớn và đôi giày mình ướt rồi, bất chấp mình mới mang dép. Đó, các bạn thấy mang dép mà chạy xe nhìn không biết cái sao nha, nhưng mà mình không thích thôi. Trời ơi, đi từ đầu video tới bây giờ hả, là mình đợi lúc về mình mới đi đổ xăng đó, các bạn thấy liều không? Ok, còn phần 2 nữa. Rất mong hẹn gặp các bạn vào ngày mai. Nhớ mua hàng ủng hộ bên qua Dream Z nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.